Chết sao phải. Vào đây. Vào đây đi nào. Vào đây. Đi nào. Chết sao mà chạy ra này. Lên xuống đây. Thôi đâu. Kasi naman nila sa atin na. Ay, napasama tayo kayo. Quế Hoa nhìn thấy Ibu đưa Nahima từ bệnh viện trở về nông trại, ngọn lửa giận trong lòng gần như muốn thiêu đốt cô ta. Cô ta đứng ở cửa, ánh mắt dán chặt vào chiếc xe, như thể trên xe đó chứa đựng tất cả bất hạnh và tủi nhục của đời mình. Cô ta thấy Ibu cẩn thận đỡ Nahima xuống xe, trong cốp còn có bao nhiêu túi đồ sinh hoạt, thậm chí có cả đồ ăn cho con chó, cùng thức ăn vặt riêng biệt. Cảnh tượng ấy trong mắt Quế Hoa như một sự nhạo báng, là sự coi thường hoàn toàn với sự tồn tại của cô ta. Trong lòng cô ta cuộn lên một cơn oán hận không thể kìm nén, như thể bao năm tích tụ cuối cùng cũng tìm được lối thoát. Cô ta bước lên phía trước, bước chân loạng choạng, khuôn mặt lạnh như thép, ánh mắt cô ta chẳng còn chút hơi ấm nào, chỉ còn lại sự ghen tị và oán giận bị dồn nén bấy lâu. Cô ta cảm thấy mình bị lãng quên, bị bỏ rơi hoàn toàn. Cô ta không hiểu nổi tại sao một người sắp chết lại được quan tâm đến thế, trong khi bản thân mình chẳng có gì cả. Cô ta cảm thấy cả thế giới đang chế giễu mình, ngay cả Ibu cũng đang chế giễu. Cơn giận khiến cô ta mất hết lý trí. Cô ta bắt đầu gào thét, giọng khàn đặc, gần như xé toạc không khí. Chociaż mam 8 co to będę zabił. Cô ta hét vào mặt Ibu rằng anh ta thiên vị, nói anh đem hết tiền lo cho một kẻ tàn tật với một con chó mà chẳng hề quan tâm đến nhu cầu của cô ta. Giọng nói lẫn trong tiếng nức nở, vừa hỗn loạn vừa dữ dội. Cô ta chửi Ibu là người không có lương tâm, nói nếu anh chịu mua cho cô ta vài thứ nhỏ thì mọi chuyện đã không đến nỗi này. Nhưng Ibu chẳng muốn nghe thêm gì cả. Anh biết Quế Hoa chỉ đang trút giận và lại một lần nữa rơi vào cơn điên loạn cực độ. Thấy Ibu im lặng, cô ta càng như thùng thuốc nổ bị châm lửa. Cô ta lao đến, gào lên bắt Ibu phải giải thích. Cô ta nói những thứ anh mua, ngay cả con chó cũng có phần, chỉ duy nhất là quên cô ta. Miệng cô ta tuôn ra những lời độc địa, nói Nahima là kẻ vô dụng, là đồ thừa thãi, là người bệnh sắp chết và mọi việc Ibu đang làm chỉ là vô ích. No poczekaj. Betul itu? Belum pernah pernah. Belum pernah cak. Con mụ vừa chửi vừa nhìn chằm chằm Ibu, ánh mắt đó như muốn xé toạc con người anh ta ra. Sắc mặt Ibu ngày càng trầm xuống, anh không muốn tranh cãi, cũng không muốn giải thích. Trong lòng anh rõ ràng, Quế Hoa đã bị cơn cực độ nuốt chửng. Dù anh nói gì, cô ta cũng sẽ không nghe. Anh chỉ muốn cô ta yên lặng, bởi trong nhà, Nahima đang tựa trên ghế, sắc mặt tái nhợt, hơi thở yếu ớt, đến cả hơi ngẩng đầu cũng không có lực. Mấy lần hóa trị khiến cơ thể cô gần như sụp đổ, ăn không vô, uống ít nước, yếu đến mức cả một cơn gió cũng có thể thổi ngã. Nhưng tiếng hét của Quế Hoa như con dao, đặt lơ lửng trong không khí, đâm thẳng vào tai người bệnh. Nahima cố gắng ngẩng đầu nhìn Quế Hoa một cái, trong mắt cô mang theo nỗi buồn vô lực. Cô không sợ, chỉ là mệt mỏi vì những cuộc cãi vã không hồi kết, mệt mỏi vì những nhục mạ ngoài bệnh đau. Cô hơi nghiêng đầu, không muốn ánh mắt mình rơi vào khuôn mặt méo mó của Quế Hoa, nhưng Quế Hoa cố ý tiến tới, vung tay trước mặt cô bằng giọng điệu thân mật mà mỉa mai cô, nói rằng cô sống chỉ làm gánh nặng cho người khác. Ibu không thể chịu thêm nữa, anh lao lên, một tay đẩy Quế Hoa ra, kéo cô ta ra xa. Nahima, bàn tay Quế Hoa run rẩy, nhịp thở gấp và hỗn loạn trong lồng ngực. Con mụ như phát điên, nước mắt lẫn nước miếng trộn vào nhau, nói mình bị ức hiếp, nói rằng Ibu không màng đến cảm nhận của con mụ. Vì một người bệnh mà anh dám đánh tôi. Con mụ dọa nói với Ibu, nếu còn dám như vậy nữa, tôi sẽ đi đốt xe, đi phá nhà cửa, để anh thấy tôi có thể làm âm ý tới mức nào. Trong lời nói của Quế Hoa tràn đầy hận thù và điên loạn. Sự độc địa ấy khiến cả không khí cũng trở nên đặc quánh. Ibu không đáp lại, chỉ mạnh tay đẩy cô ta ra, đứng lặng im tại chỗ. Tiếng gào của Quế Hoa dần trở nên mơ hồ trong tai anh. Bất chợt anh thấy trong đầu trống rỗng, những hình ảnh thoáng qua toàn là những lựa chọn của mình suốt bao năm qua.
cuộc hôn nhân ấy, những lần cãi vã ấy và những thỏa hiệp không có điểm dừng. Khoảnh khắc đó anh bỗng hiểu ra rằng việc cưới Quế Hoa năm xưa là sai lầm lớn nhất cuộc đời mình. Anh đã luôn nhẫn nhịn, luôn chịu đựng, luôn hy vọng rằng một ngày cô ta sẽ dịu lại, biết cảm thông một chút. Nhưng giờ anh hiểu hoàn toàn, có những con người sẽ chẳng bao giờ thay đổi được. Nahima khẽ phát ra một tiếng rên yếu ớt. Ibu lập tức quay người bước nhanh đến bên cô. Phản ứng ấy gần như là theo bản năng. Anh cúi xuống, nhẹ nhàng kéo lại tấm chăn cho Nahima, kiểm tra vết kim trên tay xem có gì máu không. Khoảnh khắc ấy, ánh mắt anh dịu dàng mà buồn bã. Anh hiểu người bệnh này sống không hề dễ dàng. Mỗi lần hóa trị như đi trên lưỡi dao, và mỗi lần trở lại nông trại đều phải đối mặt với lời mắng chửi của Quế Hoa. Nhưng anh chẳng còn lựa chọn nào khác và cũng chẳng thể lùi bước. Quế Hoa đứng ở cửa, cắn răng chặt, ánh mắt lạnh lẽo đến rợn người. Cô ta nhìn cảnh tượng đó, trong lòng tràn đầy cực độ và oán hận. Cô ta cảm thấy sự dịu dàng của Ibu đã bị một kẻ không đáng sống cướp mất. Cơn giận trong lòng cô ta cuộn trào, móng tay bấu chặt vào lòng bàn tay. Trong đầu lặp đi lặp lại những lời báo thù. Cô ta thầm thề rằng nếu một ngày không kìm được nữa, nhất định sẽ khiến Ibu phải hối hận. Cô ta cảm thấy mình bị lừa dối, bị vứt bỏ và bị sỉ nhục. Hacı Metin'i bırak ya. Dava ne de? Bro. Cơn giận của cô ta đã vượt quá lý trí, biến thành một sự ám ảnh bệnh hoạn. Ibu lặng lẽ đỡ Nahima, trong lòng nặng như đeo đá. Anh biết mình không còn đường lui và cũng hiểu rằng Quế Hoa sẽ chẳng bao giờ yên, nhưng anh vẫn quyết định ở lại bên Nahima vì đó là điều duy nhất khiến anh thấy cuộc sống còn chút ý nghĩa. Gió từ phương Nam len vào nhà, mang theo chút lạnh lẽo. Quế Hoa vẫn lẩm bẩm nguyền rủa không ngừng, còn hơi thở của Nahima thì yếu ớt và chậm rãi, như một sợi tơ mong manh sắp đứt. Ibu ngồi bên cạnh anh, vẻ mặt bình thản, ánh mắt chứa đựng sự mệt mỏi sâu thẳm và một quyết tâm lặng lẽ. Khoảnh khắc ấy, cả nông trại như chìm vào một sự tĩnh lặng kỳ lạ, chỉ có tiếng chó sủa vọng lại từ xa, như nhắc nhở con người rằng trên mảnh đất này vẫn còn sự sống đang vùng vẫy. Ibu hiểu rất rõ rằng mọi chuyện sẽ không bao giờ kết thúc, ít nhất là khi Quế Hoa vẫn còn tồn tại. Bình yên chỉ là một giấc mơ xa vời, nhưng dù thế nào đi nữa, anh vẫn sẽ ở lại nơi đây, bên cạnh Nahima và giữ lấy chút hơi ấm cuối cùng còn sót lại trong cuộc đời. Eğer Güler abi de için